lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dàng, tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con gần trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đưa mặt hồ, lời ru mơn mát êm như sao diều dắt ra, nắng mưa xóm chiều cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường, con đã yên giấc mẹ hiền vui sướng biết quang thân gầy mẹ hiền. Một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Nó ôm gần đó, biết bán, chả có gì đâu.
con phải hiểu. Em ơi có nhớ năm xưa những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng. Công đức Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà chảy ra.
cầm thất cao hôm nay pháp hội siêu tiếng phụ quỳ phụ bà pháp danh diệu hảo phùng thể hiền nguyên sanh kính dần niên tới thất nhận cơ tam nguyện mạng thời thế ngũ phục chỉ nhân các khổ phục ba năm nhụ bồ chính tháng cô mang tháng trời chặt ngói ta tháng ngày hai tuy vậy sống ở tháng về cũng chẳng ra ngoài hôn loài cho dầu lên trời xuống đất cũng quanh quẩn trong linh sàng đã thiết lập linh vị đã cung an theo lễ thọ tang châu con nội ngoại mong vị hương linh chân giang tế vương thần độ thiên vạn ở linh nhờ từ đây mở lối về nè cha về khổ thoát đường đi qua nhầm đau màu xưa đã đi à hoàng mẹ nuôi ta hỡi ơi
cái thước ngay cỏ nó chân tắm muôn đời phải biết đi kể sâu trong biển đường cách non sông biết lấy chi tỏ dạ tiếc thương hậu đợi đắp sống ơn dưỡng dùng yêu chỗ kiện thành cúc cung tấn phạt Oh,
con đi. Quay đẹp. Quay. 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 Qu